Nỗi nhớ sông quê. Xa quê, ai cũng nhớ về quê hương. Người lính cũng vậy. Quê hương gắn bó một thời không thể nào quên. Người lính lớn lên từ bát cơm quê, từ tiếng ru ầu ơi của mẹ, ra đi từ những câu ca của bà, với cánh cò, cánh vạc bên sông. Quên sao được quả cà chát mặn, những ngọt rau muống, rau dền cằn cỗi, quả bầu lủng lẳng treo trên giàn cha bắc vội bằng cột gỗ cành tre. Những đêm trăng sáng, trai gái làng rủ nhau ngồi cạnh bờ sông hoặc trên những triền đê hóng gió, đùa nhau tán tỉnh mấy câu chẳng có đầu, có cuối. Thế mà họ yêu nhau rồi ra đi cầm súng, để trước quân thù dám hy sinh cho thôn làng được êm ấm, yên vui. Để tiếng ru của mẹ, của bà vẫn ngàn đời mãi mãi ngân vang. Để cánh cò, cánh vạc vẫn cứ lặn lội trong câu ca dao, không bao giờ tắt. Đến hôm nay, tổ quốc hòa bình, đất nước phát triển, nhân dân ấm no, hạnh phúc. Nhưng người lính vẫn cứ mãi xa quê, vẫn phải canh cánh, nhớ về một làng quê của mình. Ở đó có con sông quê yêu dấu, nơi ấy tràn trề kỷ niệm không thể phai mờ. Có con đò xưa, có chỗ ngồi ngóng mẹ, có đàn trâu đủng đỉnh mỗi chiều buông, có các em thơ tắm mát dưới trưa hè. Dòng sông quê xanh đến bát ngát nghĩa tình, sông cho cá tôm, cho nước mát tưới khắp ruộng đồng, để mỗi mùa thu hoạch bội thu. Ôi chao, mùi thơm của lúa mới, của rơm quê sao mà tha thiết thế, đến không thể nào tả nổi, cứ vời vời, sao xuyến, nao lòng. Lúa gặt rồi còn để lại sơm thơm. Người xa quê dẫu có cuộc sống sung túc, no đủ nơi thị thành, nhưng nhớ về dòng sông, đồng lúa, đường thôn, với mùi thơm của lúa mới, của rơm thơm, chắc rằng không khỏi chạy lòng. Những kỷ niệm xưa lại ùa về, đến ứa nước mắt. Sông ơi! Cảm ơn các bạn đã lắng nghe bài tản văn Nỗi nhớ sông quê. Chúc các bạn sẽ có một hành trình luyện giọng thật bổ ích và thú vị cùng với Học viện Sky Academy.